cơ hội tìm thấy mảnh vỡ của chiếc Boeing 777 ở khu vực phía tây bắc Perth, Australia phụ thuộc vào thiết bị không người lái dưới nước Bluefin 21. Hôm nay, thiết bị Bluefin lại được thả xuống nước lần thứ 3, nhưng vẫn không tìm thấy gì sau 2 lần tìm kiếm trước dưới đáy Ấn Độ Dương. Chính vì vậy, Thủ tướng Tony Abbott khẳng định nếu Bluefin 21 không định vị được mảnh vỡ máy bay, chiến dịch tìm kiếm sẽ được xem xét. Mọi manh mối đã cạn kiệt trong vòng 1 tuần qua. Chúng tôi sẽ dừng lại và cân nhắc. Tuy nhiên, Thủ tướng Australia vẫn tin tưởng rằng cuộc tìm kiếm đang diễn ra ở đúng nơi cần tìm, dựa trên các tín hiệu điện tử có thể xuất phát từ hộp đen của máy bay mất tích. Hải quân Mỹ cho hay Bluefin có thể mất tới 2 tháng để quét hết 600 km vuông, nơi được cho là khu vực máy bay rơi.